Ba anh em sư tử từ phương Bắc kéo xuống với một mục tiêu duy nhất, tìm vợ và lập đế chế. Và tất nhiên, không có gì tuyệt vời hơn việc chiếm đoạt luôn lãnh thổ của kẻ khác. Vừa đặt chân đến đất mới, bộ ba này đã lập tức thể hiện cơ bắp và khí thế của mình. Nhưng ngoài chuyện thể hiện, còn một thứ hấp dẫn hơn cả, đó chính là mùi hương quyến rũ của các cô nàng sư tử cái nơi đây. Mỗi bước chân càng đưa họ đến gần hơn với đàn sư tử phương Nam, những chủ nhà hiện tại. Vấn đề là đàn sư tử này còn khá trẻ, bị ba ông sư tử Bắc truy đuổi. Họ chỉ còn cách chạy trối chết, trong khi nữ hoàng sư tử cái vừa chạy vừa chửi thầm trong bụng, bởi vì nếu bị bắt, hậu quả thật sự khôn lường, mọi chuyện sẽ trở nên rất tệ. Khi một con sư tử đực hừng hực khí thế, điều duy nhất trong đầu hắn là tìm bạn gái và sinh con. Nhưng có một vấn đề lớn, nếu các cô sư tử cái còn đang bận chăm đàn con nhỏ, họ sẽ không có tâm trí nào để hẹn hò hay tìm hiểu ai cả. Không có ông vua nào bảo vệ, sư tử cái trưởng thành thì không sao, nhưng đàn con thì nguy hiểm rình rập ngay trước mắt. Nhưng với các bà mẹ sư tử, gia đình là tất cả. Họ sẵn sàng chiến đấu đến cùng, thậm chí hy sinh cả mạng sống. Nhưng đôi khi, đối thủ quá mạnh khiến họ cũng phải chùn bước. Một trong ba gã sư tử đực đã áp sát, thể hiện rõ ý định không mấy thân thiện. Và nếu hắn ta ở đây, chắc chắn hai ông anh em cũng chẳng đi đâu xa. Đây chính là khoảnh khắc sinh tử. Trước tình huống nguy cấp này, các bà mẹ sư tử lập tức căng thẳng, vì họ biết rằng nếu đối phương nổi giận, mọi thứ sẽ chấm hết, không kịp trở tay. Đúng lúc đó, một con sư tử con ngây thơ vẫn chưa hiểu chuyện, nó tò mò tiến lại gần, nhìn chằm chằm vào mặt kẻ thù, còn mẹ nó thì lại đứng đó, chưa chịu hành động. Cô ta đang chờ điều gì vậy? Đến khi suýt chút nữa xảy ra tai nạn, các sư tử cái mới không thể ngồi yên được nữa. Họ lập tức lao tới, ép kẻ xâm nhập tránh xa đàn con. Về thể lực, rõ ràng họ yếu thế hơn. Nhưng khi chiến đấu vì con cái, chẳng ai lùi bước. Lạ thay, gã sư tử đực không đánh trả, cũng chẳng chịu rời đi. Nữ hoàng sư tử đứng trước kẻ thù, ánh mắt kiên quyết, cô ấy sẽ không bỏ cuộc dễ dàng. Sự sợ hãi, áp lực và trách nhiệm đều đổ dồn lên vai cô. Lúc này, chỉ còn một cách duy nhất để loại bỏ mối đe dọa của lũ sư tử đực. Nhìn đàn con nhỏ có thể mất mạng bất cứ lúc nào, nữ hoàng biết mình phải đưa ra một quyết định đầy đau đớn. Một sự lựa chọn không ai muốn đối mặt. Cô và một người em gái sẽ hy sinh bản thân, chủ động tiếp cận những kẻ đang rình rập. Hành động này đồng nghĩa với việc họ và đàn sư tử của mình sẽ không bao giờ gặp lại nhau nữa. Một người em gái khác sẽ đưa đàn con rời đi, đưa chúng đến nơi an toàn. Đây là lần cuối cùng họ được ở bên nhau. Cô ấy đổ lỗi cho chính mình vì đã đưa ra lựa chọn này. Phải hy sinh gia đình, phải chấp nhận rời xa con mình mãi mãi. Nhưng ít nhất, chúng đã an toàn. Chỉ là từ giờ, gia đình này đã chia làm hai, tương lai của họ sẽ đầy gian nan. Nữ hoàng và sư tử cái bị ép phải đi về phía Bắc, nơi có vùng đất hoang sơ, xa lạ nhưng đầy hứa hẹn. Một nơi lý tưởng để xây dựng một triều đại mới. Nhưng chỉ khi họ đủ mạnh mẽ, mảnh đất mới này có tất cả những gì họ cần. Và giờ đây, nữ hoàng phải nhanh chóng thiết lập quyền lực của mình. Săn mồi thành công là bước đầu tiên. Đối với linh dương nhanh nhẹn, lợn rừng rõ ràng là con mồi dễ dàng hơn. Hai chị em hợp sức, không để nó có cơ hội thoát thân. Nhờ sự phối hợp ăn ý, con mồi nhanh chóng bị hạ gục. Nhưng rắc rối chưa dừng lại ở đó. Lũ chó hoang đã đánh hơi thấy chiến lợi phẩm, và chúng kéo đến ngày một đông. Số lượng của chúng áp đảo hoàn toàn. Hai chị em không có cơ hội chống lại cả đàn. Con mồi của họ bị cướp trắng trợn. Nhưng bây giờ, đến lượt sư tử được hành động, đã đến lúc hắn thể hiện bản lĩnh. Hắn phải chứng tỏ mình đủ mạnh, rằng hắn có thể bảo vệ nữ hoàng và gia đình mới. Hắn phải đảm bảo cho tương lai của họ, bảo vệ những gì thuộc về mình. Đây là cơ hội mà hắn đã chờ đợi bấy lâu.
chỉ có kẻ mạnh nhất mới có thể trở thành vua của bầy đàn. Sự xuất hiện của bầy chó săn báo hiệu thử thách lớn. Đây là bài kiểm tra quan trọng đối với sư tử đực trẻ, liệu nó có thể giành được sự công nhận của con cái đầu đàn. Những kẻ quấy rối đã rút lui, sư tử đực đã thể hiện sự dũng cảm của mình. Đây chính là phẩm chất cần có của một vị vua thực thụ. Từ lâu, Jup đã theo dõi bầy anh em sư tử. Giờ đây, nó cuối cùng cũng nhìn thấy sức mạnh và sự đoàn kết của chúng. Trong 3 anh em, cuối cùng nó cũng chọn được vị vua xứng đáng. Bây giờ, Jup đã sẵn sàng cho một triều đại mới. Bầy sư tử đã chứng minh giá trị của mình. Bằng hành động thực tế, chúng giành được sự tin tưởng và quyền giao phối. Những con cái cũng có cơ hội sinh con một lần nữa khi đàn chuẩn bị chào đón thế hệ tiếp theo. Những thử thách sinh tồn lại bắt đầu. Được bảo vệ bởi vị vua mới, bầy sư tử có cơ hội xây dựng lại lãnh địa. Một triều đại mới sắp hình thành, nhưng thách thức chưa dừng lại. Những con sư tử cái đang mang thai cùng một lúc. Bây giờ, trách nhiệm của chúng càng trở nên nặng nề hơn. Để nuôi sống thế hệ sau, chúng phải đi săn thường xuyên hơn. Nhưng cơ thể mang thai khiến chúng chậm chạp. Săn mồi không còn dễ dàng như trước. Giờ đây, chúng không thể rượt đuổi con mồi trên đồng cỏ, mà phải chờ cơ hội. Con mồi tự đưa đến trước mặt. Hai chị em sư tử đã quá nặng nề, con mồi may mắn trốn thoát. Nhưng điều đó cũng báo hiệu một điều quan trọng. Đã đến lúc chuẩn bị cho đàn con sắp chào đời để đảm bảo cơ hội sống sót cao nhất. Hai chị em phải tách nhau ra, dù mối liên kết giữa chúng không bao giờ mất đi. Nhưng mỗi con phải tự mình vượt qua thử thách này. Mỗi con sư tử cái phải đơn độc thực hiện hành trình sinh nở. Vì sự an toàn của đàn con, chúng phải chia tay nhau. Một mình đối mặt với thế giới hoang dã khắc nghiệt. Lần đầu tiên sau nhiều năm, nó đi một mình, tìm nơi an toàn để sinh con. Cơ thể kiệt sức vì đói và mệt mỏi. Nhưng bản năng làm mẹ không cho phép nó dừng lại. Nhưng vận mạnh mới đang vẫy gọi nó không thể dừng lại. Cuối cùng nó đã tìm thấy một nơi tuyệt vời. Một lãnh địa hoàn hảo cho triều đại mới. Một số lượng lớn kẻ di cư đến. Bên kia đồng bằng lũ lụt phía Bắc, cảnh tượng này đối với nó là một niềm vui. Bởi vì đàn con của nó cũng được sinh ra. Vào thời điểm này, tổng cộng có 3 con, cùng nhau chứng kiến sự khởi đầu của triều đại mới này và cha của những con non. Sự cống hiến của nó đáng được ngưỡng mộ. Nhưng nó sẽ kéo dài bao lâu? Bây giờ những đứa con được bao quanh bởi cha của chúng, bất kể nó đã trải qua những gì, tất cả đều đáng giá. Chúng rất khỏe mạnh và tràn đầy sức sống. Bây giờ đàn con đã được 6 tuần tuổi, từ sự kiên nhẫn đến kinh nghiệm, nhưng cha của chúng không khoan dung như vậy. Lần đầu tiên làm cha, nó thật khó điều khiển. Đàn con cần phát triển, có nghĩa là nó phải đi săn. Nhưng liệu có thể giao đàn con yêu quý cho kẻ bất cẩn này không? Có đáng tin không? Nó nhanh chóng tìm thấy mục tiêu. Trước khi con mồi kịp nhận ra, nó quyết đoán, nhanh chóng ra đòn kết liễu. Đáng tiếc là cuộc đi săn đã thất bại. Mặc dù đồng cỏ rộng lớn không thiếu con mồi, nhưng đi săn một mình khiến tỷ lệ thành công của nó rất thấp. Và khi trở về tổ của những con non, thức ăn không còn là mối bận tâm lớn nhất của nó, bởi vì cha của đàn con đã biến mất không dấu vết. Tệ hơn nữa là, trước mặt nó xuất hiện một con đực khổng lồ khác, kẻ mà nó không ngờ tới.
Đó là chú của đàn con, nhưng cũng là một mối nguy hiểm. Con của nó đâu? Chúng còn sống không? Cuối cùng cha của đàn con cũng đã trở lại. Nó tỏ ra giận dữ trước sự đột nhập của em trai. Một kẻ có tham vọng thay thế vị trí của nó, tuyệt đối không thể để điều đó xảy ra. Kẻ xâm phạm bị xua đuổi, nhưng đàn con của nó đâu? Ngay sau đó, ba đứa nhỏ dần dần bước ra từ bụi cỏ. Chúng vẫn an toàn. Khoảnh khắc này khiến nó buồn vui lẫn lộn. May mắn thay, đàn con vẫn ổn. Nhưng tại sao cha của chúng lại có thể tự ý rời đi? Họ đang đối mặt với nguy cơ không được bảo vệ. Lời trách móc không bao giờ có thể thay đổi quá khứ. Đã đến lúc nó rời khỏi nơi này, để lại vị vua bất cẩn của mình và tìm đến người thân duy nhất mà nó có thể dựa vào. Đó chính là em gái của nó. Nhờ có Roberto và em gái của nó, họ đã hy sinh bản thân để bảo vệ cộng đồng bản địa. Vì sự an toàn của những đứa con nhỏ mà họ mang theo, họ đã đánh đổi sự đoàn kết, bị trách móc vì luôn đặt gia đình lên trên hết. Nhưng vì người bạn đời không đáng tin cậy, giờ đây, nó đang gặp khó khăn. Nó phải tìm cách để đàn con mình sống sót. Nó tìm em gái của mình. Dù con đường phía trước đầy nguy hiểm, cuộc hành trình này không hề dễ dàng. Những mối đe dọa luôn rình rập khắp nơi. Nó phải tìm em gái càng sớm càng tốt. Dù nó liên tục gầm gừ gọi tên em, nhưng vẫn không nhận được hồi đáp nào. Một câu hỏi khủng khiếp hiện lên trong đầu. Em gái nó liệu có còn sống? Đôi mắt nó đầy vẻ lo lắng và sợ hãi. Nhưng nó không bỏ cuộc, tiếp tục tiến về phía trước. Nó đến rìa đầm lầy đầy cá sấu. Một mùi hương quen thuộc khiến nó dừng lại. Nhưng con đường phía trước đầy rẫy những cạm bẫy. Họ đã chiến đấu với sự mệt mỏi trên suốt chặng đường. Những bước chân nặng nề vì kiệt sức. Những đứa trẻ con cố gắng bám theo mẹ. Sau bao lần gọi tên trong vô vọng, cuối cùng, một giọng nói quen thuộc cất lên. Đó là âm thanh mà nó luôn mong chờ. Em gái yêu dấu của nó, cô ấy vẫn còn sống. Sau bao tuần xa cách, giờ đây, cuối cùng họ đã đoàn tụ. Và giống như Xavi, nó không còn một mình nữa. Nó cũng mang theo đàn con của mình. Hai chị em, một gia đình, kể từ khi họ mất đi nhóm bản địa. Không có khoảnh khắc nào hạnh phúc hơn lúc này. Hy vọng cuối cùng cũng bắt đầu tỏa sáng. Với sự tham gia của những thành viên mới, cùng với sự đoàn kết của hai chị em, từ giờ trở đi, họ sẽ mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Giờ đây, họ đã lập nên một triều đại mới, sẵn sàng đương đầu với mọi thử thách. Sau khi ba anh em sư tử sát cánh bên nhau, họ tiến về vùng đồng bằng phía Bắc, nơi đầy rẫy cơ hội nhưng cũng tràn ngập hiểm nguy. Dòng nước lũ cuộn chảy, không dễ gì vượt qua. Joe và em gái nó không thể bất cẩn. Họ phải bảo vệ 5 đứa con khỏi mọi nguy hiểm đang rình rập. Họ còn phải đi săn nữa. Một con lợn rừng với cặp răng nanh sắc bén chết người đang tiến vào phạm vi tấn công của hai chị em. Trước đây, khi chỉ có một mình, cơ hội thành công của Job là rất thấp. Nhưng bây giờ, với sự giúp đỡ của em gái, việc con mồi trốn thoát là điều rất khó xảy ra. Job đã thành công. Điều này cũng chứng minh rằng nó và em gái bên nhau là lựa chọn đúng đắn. Ngay cả những triều đại mạnh nhất cũng bắt đầu từ những bước đi đầu tiên. Đàn con đang háo hức chờ đợi để được no bụng. Bữa ăn này thực sự rất đặc biệt. Đây là lần đầu tiên chúng nếm thử mùi vị của thịt tươi ngon đến vậy. Mọi thứ diễn ra hoàn hảo, thức ăn dồi dào và đàn con của họ đang lớn lên từng ngày. Những ngày hạnh phúc mà họ khó khăn mới có được bỗng chốc trở nên đầy bất trắc. Một con sư tử đực đơn độc đang tiến đến, khiến Joe cảm thấy lo lắng.
Sức mạnh của một con sư tử trưởng thành là điều không thể xem thường, nhưng để Job từ bỏ gia đình thêm một lần nữa thì không thể. Không gì có thể ngăn cản bước chân của một con sư tử, nhưng khi kẻ kia tiến đến gần, Job bỗng nhận ra đó không phải là một kẻ xa lạ. Con sư tử đực đó chính là cha của đàn con. Mặc dù hắn mạnh mẽ nhưng lại là một kẻ không đáng tin cậy, Job vẫn rất cảnh giác. Nó để đàn con lại cho em gái chăm sóc, rồi tiến đến đối mặt với kẻ du hành mệt mỏi ấy. Người cha vô tâm năm nào nay đã thay đổi rất nhiều. Giờ hắn trông có vẻ bình tĩnh hơn và có phần trưởng thành hơn, thật đáng kinh ngạc. Sự trở lại của hắn có thể là bước ngoặt mới cho đàn sư tử. Từ giờ, gia đình này sẽ mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Một gia đình từng tan vỡ, giờ đang dần trở thành một triều đại hùng mạnh. Giờ đây, Job thống trị vùng đất của mình. Đàn con của nó có thể vui đùa ở nơi đây. Và giờ đây, không còn gì có thể ngăn cản họ nữa. Họ sẽ trở thành những kẻ cai trị thực thụ.